Rồi em chào anh em đã đến kênh Người Lúa Miền Tây anh em ơi. Thì hôm nay em chia sẻ anh em về cái vấn đề mà bón cái mình nuôi nuôi chồi ở cái cử phân đợt 2 này anh em. Nó rồi cái video sau em sẽ chia sẻ anh em về cách cách sử dụng thuốc anh em bà con. Đó, cách sử dụng thuốc ở cái cử phân đợt 2 này để giúp cái chồi mẹ và chồi con nó đều nhau anh em bà con. Đó. Thì anh em nào chưa bấm vào từ đăng ký kênh, bấm từ đăng ký kênh giùm em nha. Và xem hết video giùm em thì cuối video em cũng chia sẻ anh em thì về cái chiều cao của cây lúa ở như các giống lúa mà mình để đạt cái giống lúa mà ở giai đoạn đồng á, cái chiều cao cây lúa là bao nhiêu là nó vừa anh em bà con, ở vụ đông xuân nha. Còn ở vụ hè thu thì khác nha anh em bà con. Mỗi vụ thì chiều cao cây lúa mình nên làm để sao mà cho cây lúa nó đạt được năng suất tối đa anh em bà con. Đó, thì anh em bà con nhớ xem hết video giùm em, nếu mà thấy thấy hay và thấy ok cho em xin một like nha. Còn em nào có ấy chia sẻ video ủng hộ em để em có động lực em làm những video tiếp theo đó anh em bà con. Thì như cái nhiều anh em có hỏi em cái video trước em có chia sẻ anh em về cái mà lúa mà mình xịt R3 ở giai đoạn đầu á làm gì anh em bà con, mà kết hợp bón phân lót sau 2 ngày anh em bà con. Thì đối với cái xịt R3 nghe anh em bà con, thì mình xịt cái liều là chừng 2 đến 3 viên cho 10 công 1296 mét vuông nha. Thì hôm qua có một anh có hỏi em là xịt một viên một công cái gì không được nha anh em bà con, chỉ 2 đến 3 viên cho 10 công 1296 mét vuông nha anh em bà con. Nó thì ở tác dụng của R3 ở giai đoạn này á là nó đẩy cây lúa mình cao lên. Khi mà cây tới giai đoạn 10 ngày anh em bà con, thì cây lúa của anh em á với kết hợp anh em bón lót á, thì nó sẽ cây lúa của mình á, sẽ nó gấp đôi cây lúa của người ta nha anh em bà con. Chiều cao kể cả chiều cao và bề ngang của cây lúa nó sẽ gấp đôi của người ta nha. Đó, thì như vậy thì nó mới mới được giai đoạn mà từ 8 đến 9 ngày nó bắt đầu nó mới mới nhảy nhánh khỏe anh em bà con. Đó, thì em nói lại nhiêu thôi anh bà con ơi, thì anh em bà con nhớ ký kênh để xem lại cái video trước nha. Còn bây giờ em nói về cái vấn đề mà mình đi phân á, cử phân đợt 2 á. Cử phân ở đợt 2 mà cái vụ mà về đông xuân này nè anh em bà con. Thì ở cái giống lúa nào cũng vậy anh em bà con ơi, thường thì mình bón phân đợt 2 từ 20 đến 24 ngày anh em bà con. Đó, thì mình bón như nào anh em bà con ơi, thì anh em cứ bón, anh em xịt, đầu tiên là anh em phải xịt quản lý độ ôn trước, xong rồi anh em khui nước bỏ, anh em bón nền ẩm luôn, là mình cắt nước từ đó tới đấu đồng luôn anh em. Thì tác dụng của cắt nước là làm gì anh em bà con, mình cắt nước ở giai đoạn giữa vụ này á, là thứ nhất là những cái mình dãy nền ẩm á, là mình để dùng để kích thích cho cái lúa nó bắt phân, nó phát triển chiều ngang anh em bà con. Với nó lại nó nuôi cái chồi hai bên đó, cái chồi những cái chồi đã đã đẻ rồi đó. Đó, thì ở cử phân đợt 2 là dùng để nuôi chồi nghe anh em bà con. Đó, thì nếu mà anh em chảy nền nước thì cái tỷ lệ phân nó sẽ giảm nhiều anh em bà con, tại vì cái lượng nước nó loãng ra đó. Anh em chảy nền ẩm đi, cái lá lúa anh em lúc nào cũng đứng nghe anh em bà con. Nó thì khi mà anh em cắt nước giữa vụ này thì nó giảm cái tỷ lệ, thứ nhất là cái lá chân như anh em bà con. Đó, thì cái video sau em sẽ chia sẻ anh em xịt cái thuốc nào và mình làm thế nào để quản lý cái cử phân đợt 2 này cho nó hiệu quả này anh em bà con. Thì hôm qua có một anh chia sẻ chứ ảnh có hỏi em á, là lúa ảnh hiện tại bây giờ 18 ngày và quá trời nó sung rồi, nó dư phân, không phải dư phân mà dư lá, giải phân ít nhưng mà dư lá. Đó, thì như cái cử phân được rồi em có chia sẻ anh em á, thì có nhiều anh em có nói là mình anh em nên trộn cái tay trồng mà Sumo PH hoặc hàng Danh Lăng anh em bà con. Thì nói chung là tỷ lệ mình giảm phân rất dữ nha. Thì nếu mà anh em xài á mà đúng 18 ngày vàng lúa anh em vẫn còn xanh nha, lá lúa vẫn đẹp nha anh em bà con. Tuy là nó hơi dư chút, lá lúa lúc nhỏ là tại mình cho nó đẻ mạnh á, thì mình phải cho nó hơi dư một chút nha anh em bà con. Thì để ý tại sao mà em khuyến cáo anh em bón phân nền ẩm ở đợt 2 này. Thì cái đợt 2 này khi anh em cắt nước ra anh em bón phân nền ẩm bắt buộc, thì sau đó 3 ngày là anh em nhìn thấy cái lúa anh em từ trạng thái mình nằm ngang mà thẳng đứng lên liền nha anh em bà con. Lúc đó nó đẩy bầu rễ nó phát triển rất mạnh. Thì cái video sau mình sẽ chia sẻ anh em để kích rễ ở giai đoạn này nè anh em, mình kích rễ để cho cây lúa mình nó ra rễ thật mạnh đó, lúa anh em đè xuống mà bật ngược luôn đó anh em bà con.
Đó thì hôm qua anh em một anh á, nói em có giai đoạn 18 ngày mà nó dư vậy, anh em có nên bón phân không? Đó thì giai đoạn 18 ngày á, thì nó dư thì đừng có bón anh em bà con ơi. Em nói không phải không bón phân được 2 anh em bà con, mình để nó xuống mình bón. Thì thay vì giai đoạn 24 ngày anh em khô nước, 26 ngày á, thì 18 ngày anh em thấy nó dư quá thì để tới 26 ngày anh em bà con mình khui nước bỏ nghe anh em bà con. Nó mình khui nước bỏ xong qua ngày 27 mình bón phân nền ẩm. Thì anh em nhớ mình bón phân á, bón phân anh em bón từ giai đoạn 30 ngày đổ lại nghe bà con. Nó để cho cái lá chân mình nó tuột. Còn anh em bón mà hút 30 ngày á, là nó vẫn giữ được lá chân nha. Anh em bón từ 23 mấy ngày là lá chân anh em vẫn giữ nha, chứ nó không tuột nổi nha anh em bà con. Anh em cứ bón từ 30 ngày trở lại thì anh em bón phân nền ẩm, thứ nhất là lá chân của anh em sạch nữa nè nha. Bón phân cái lá lúa, cái lá đài của anh em thẳng đứng nè. Đó. Cái lá anh em nó thẳng đứng hết trơn luôn. Nó thẳng, em nó thẳng đứng luôn. Đó mà tới khi đón đồng anh nhìn anh em nhìn bộ lá của anh em nó mà cái điều đặc biệt ở cái vụ đông xuân này nè anh em bà con, ở các giống lúa thơm á, là anh em á, ở cái vụ hè thu tại sao em chia sẻ anh em là mình để sao mà cái lúa mình rơi xuống cái màu vàng chanh đó, nha anh em bà con. Hả, bón phân nó đồng đúng không, nhưng mà ở cái vụ đông xuân này anh em đừng có để cho, ví dụ như là giai đoạn mà 42 ngày mà mới 38 ngày là nó đã xuống màu vàng rồi. Thì cái lúa mình sau này rất yếu anh em bà con. Chưa đâu, ở vụ đông xuân này chưa đâu, là khi cái lúa anh em xuống màu vàng á, là bắt buộc từ 30 mấy ngày tới 40 mấy 50 mấy ngày á, là gầy phấn trắng tấn công rất mạnh. Thì cái lúa anh em đang si mà đưa gầy phấn trắng nó tấn công nữa, thì cái lúa anh em sau này nó bị bệnh vàng lá khó trị lắm anh em con, nó trở thành một lá ủ dữ luôn á. Nó thì bởi vậy khi mà em chia sẻ anh em á, là ở cái cử đón đồng ở vụ đông xuân này, anh em nhớ giữ được cái màu xanh đó nha, màu xanh chứ không phải là xanh đậm nha, màu xanh của lá lúa như cái màu này nè anh em. Đó mà cái lá lúa lá đại mình thẳng đứng nha, tới trong giai đoạn đón đồng đó, chứ không phải là rơi xuống cái màu vàng như cái lá cái bên nha anh em bà con. Đó phải là giữ cái lá màu xanh như này ở vụ đông xuân nha, còn vụ hè thu mình phải để cho xuống rớt xuống cái màu vàng chanh cho anh em bà con. Cái vụ đông xuân anh em để ý đi, anh em không tin anh em cứ để ý mà cái chỗ lúa nào mà thiếu phân ở giai đoạn mà 30 mấy ngày nó hết phân nha, dưới cái chỗ mà cái lúa mà nó 30 mấy ngày nó vẫn còn xanh mà lá lúa xanh mà đứng nha, thì anh em thấy là thằng chỗ thiếu phân nó bệnh cực kỳ mạnh nha anh em bà con. Thì ở vụ đông xuân anh em thấy rồi đó, gầy phấn trắng tấn công rất mạnh nha, vừa cái lúa anh em đang bị đang bị thiếu phân mà bị gầy phấn trắng tấn công nữa. Em bảo đảm với anh em cái bông sau này nó nhỏ xíu luôn, anh em kích đồng cỡ nào kích nha. Nó cái này em chia sẻ thì cái đồng mình muốn to mà bông muốn cho đùm là do là mình ở cử phân đợt 2 này mình quản lý sao mà ok nè anh em bà con. Đó thì cái lượng phân mình bón như thế nào anh em bà con. Thì đối với em thường là em bón cái vụ đông xuân này em ít xài cái dạng kali ở cái cử phân đợt 2 này lắm. Ví dụ như cái lúa anh em 18 ngày anh em thấy ổn định thì anh em cứ bón là nẵm làm 5 kg G 5 kg DP, rồi chờ trộn thêm em 2 kg Sumo BH hoặc là Gen Lăng trộn thằng nào cũng được, một trong hai thằng đó nghe anh em bà con. Đó thì anh em trộn anh em vải cái phân nền ẩm, vải phân nền ẩm nha. Còn đối với cái lúa mà như có một anh nói là giai đoạn 18 ngày mà nó bị dư phân không phải dư lá đó, thì anh em cứ để mà tới 26 ngày anh em cắt nước bỏ, là ngày thứ 27 là anh em anh bón giảm lại 4 kg G 4 kg DAB, anh em trộn thêm 2 kg Gen Lăng hoặc thằng Sumo PH nữa, là một trong hai thằng đó là thì ví dụ như anh em bón là em nói là 2 kg là dành cho 10 công nghe anh em bà con, 2 kg Sumo PH hoặc 2 kg Gen Lăng, đó một trong hai hàng đó là dành cho 10 công nha. Còn em nói phân là 4 kg 4 kg G 4 kg DB là dành là cho một công 1296 mét vuông nha anh em bà con. Còn em nói 2 kg 2 kg Sumo PH với 2 kg Gen Lăng là mỗi mình một trong hai thằng đó mình xài nào cũng được, nhưng mà là 2 kg đó dành cho 10 công 1296 mét vuông nha, mà anh em gì xài cho 7 công cũng ngon nữa. Đó xài cho 7 công cũng ngon nữa, 7 công rưỡi cho 1 hecta cũng ngon nữa anh em bà con.
10 công ngàn cũng ngon nữa nếu 2 kg đó nha. Rồi bây giờ em nói tới cái chiều cao của cây lúa anh em mà con, cái chiều cao của cây lúa mà tới cái cử đón đồng á, chiều cao cây lúa ở bao nhiêu là vừa anh em mà con. Ở vụ đông xuân nha, còn vụ hè thu mình khác anh em mà con. Còn vụ đông xuân hè thu á, vụ đông xuân này á, thì anh em cứ cái thằng 504 á, bây giờ em nói tới trước thằng 54 là thằng 54 là thằng cây lúa á, mình làm sao á, mà nó từ 5 tấc 4 nha anh em mà con. Cái chiều cao cây lúa giai đoạn đồng nó là từ 5 tấc 4 nha, 5 tấc 4, 5 tấc rưỡi anh em mà con. Nhưng mà cây lúa của mình á, cái chiều cao của cái lá với cái thân á là nó cân đối với nhau nghe anh em mà con. Đó mình làm như thế nào á thì video sau em sẽ chia sẻ anh em bằng cách mình phun thuốc ở cái cử phân đợt 2 này để cây lúa mình cái chiều cao cây lúa và cái độ mập của cây lúa bằng cái độ mập của cây lúa sao mà tới mà có đống đồng là nó bằng ngón tay út, bằng ngón tay út mình cái thân á, cây mẹ của nó anh em mà. Còn cây cao cây con nó phải chênh lệch với nhau 8-10 anh em. Nói chung mình 8-10 ở cây mẹ thì 10 được, cây con cứ 8-9 8-9 đó. Thì mình làm sao thì cái cử đó em sẽ chia sẻ anh em về cái ngày mai mốt đi anh em mà. Còn ngày mai mốt em chia sẻ cái video mà mình sử dụng thuốc để cho cái lúa mình đó, cái thuốc mình thăng mập thì nói chung là mình chọn cái thằng Sumo BH chứ hoặc là thằng Nghệ Lăng thì nó đã mập rồi, nhưng mình đưa một dòng thuốc cho đổi hỗ trợ nó ra rễ mạnh luôn anh em mà con, ra rễ thật mạnh luôn á. Đó thì nói chung là trước sau thì cái cử đó là mình cũng phải xịt rồi anh em mà con ơi. Đó thì anh em nhớ là cái trước sau cái cử cắt nước giữa vụ là bắt buộc phải xịt một cử, không xịt là khi đậu ôn nó phát triển là mình chịu không nổi anh em mà con. Đó thì mình cắt nước rồi nó đậu ôn nó phát triển rất nhanh nha. Đó, anh em để nước thì nó sẽ chậm hơn cái thằng cắt nước nha. Đó thì ví dụ như là nãy em nói rằng OM18 chỗ cái thằng 504 là chiều cao nó từ 5 tấc 4 5 tấc rưỡi. Còn ở giống cái giống 54 51 anh em của nó là từ 5 tấc 6 đến 5 tấc 7 nha, chiều cao từ cái giai đoạn đồng á. Còn ở thằng OM18 với thằng này thôn 8 á, chiều cao lý tưởng của nó nhất á, là 5 tấc 8 đến 6 tấc nghe anh em mà con nha. Rồi còn ở thằng ST anh em ST RBT thì ST nha, em nói về ST chứ đi. Thì một số dòng khác như là 4900 đồ nó cũng như OM18 vậy anh em mà con ơi. Anh em cứ lấy chiều cao lý tưởng của nó là 5 tấc 8 đến 6 tấc ở vụ đông xuân nha anh em mà con. Nó còn ở cái thằng RBT thì nó cũng như cái thằng OM18 anh em mà con. Chỉ có riêng cái thằng ST anh em phải lấy cái chiều cao của nó là từ 6 tấc đến 6 tấc 1, 6 tấc trở lên đó, 6 tấc 6 tấc 1 6 tấc 2 đó là mới đúng của nó nghe anh em mà con. Đó riêng cái thằng ST nghe anh em mà con nha. Là anh em cái nói về cái vụ đông xuân nha anh em mà con, cái vụ hè thu là mình phải hãm lên nó một chút xíu nữa nha anh em mà con. Còn vụ đông xuân mình phải lấy chiều cao nó như vậy thì cái bông nó mới to và đùm nghe lại nghe anh em to. Rồi dưới kết hợp mình kích đồng á, tại sao mà nhiều cái bông lúa mà em chia sẻ anh em á, tại sao cái bông á, là cái chảng nó khích chịch nhau là do mình kích đồng ở giai đoạn đúng thời điểm, mình kích đồng đúng thời điểm anh em mà con, mình đưa phân đúng thời điểm á. Thì nhiều anh em có sử dụng một số dòng thuốc kích đồng á thì anh em nhìn thấy cái bông nó vẫn dài nha anh em mà con, chứ không phải là nó không dài. Nếu mình sử dụng kích đồng một số dòng thuốc á, khác á, thì nó cũng vẫn cái bông nó vẫn dài nha, nhưng mà cái bông nó hoạt, cái chảng lúa nó rất thưa nghe anh em mà con nha. Còn tại sao mà em chia sẻ với một cái lúa em toàn anh em thấy không? Bông nó thay vì nó cũng nói chung nó dài cũng bằng người ta, nhưng mà khi anh em cầm cái hộp lên cầm cái bông lên nó khích chịch nhau anh em mà coi. Cái hạt lúa nó khích như 504 vậy đó. Đó rồi em chia sẻ anh em mà con tới đây thôi anh em mà con. Thì anh em mà con nhớ xem và bấm vào từ đăng ký kênh để ủng hộ em, để em có động lực em làm những video tiếp theo đó, để chia sẻ bà con mình nó vận dụng cái vụ đông xuân này á, để đảm bảo được cái năng suất tối đa anh em mà con. Em chào anh em mà con, chúc anh em mà con sức khỏe.